Bên trong văn phòng hiệu trưởng đang đóng kín, phát ra một tiếng nổ lớn. Ngay sau đó là một tiếng quát tháo vang trời, làm cho người vừa đi đến cửa là vị chủ nhiệm đang định vào nghe, phải quay người, vội vàng chạy nhanh rời đi. Kìa hiệu trưởng, ngài bớt giận. Đây chẳng phải là tai nạn sao? Nhưng ba đứa chúng nó cũng có lỗi. Quá mức bốc đồng. Suy nghĩ chưa thấu đáo, hiệu trưởng ngài đừng chấp nhặt với chúng. Không đáng để ngài tức giận đến hại thân đâu. Thực sự không đáng đâu. Bớt nói đỡ ở đây đi. Tưởng tôi nghe không hiểu sao? Không phải chuyện của hai người. Đứng sang một bên đi. Giờ mới biết giả vờ vô tội với tôi à? Liêu Anh, cô tự nói xem. Từ lúc khai giảng đến giờ là bao nhiêu lần rồi? Lần trước nổ chúng anh chị khóa trên và thầy cô. Lần này là muốn tự cho mình đăng xuất luôn hả? Hiệu trưởng, ngài nói thế là sai rồi. Tuy lần nào cũng có chút sơ suất nhỏ, nhưng vì đang trong giai đoạn thử nghiệm, lần nào em cũng kiểm soát lượng thuốc nổ ở mức không thể làm bị thương người khác. Chỉ là tiếng nổ hơi to thôi mà. Ngài xem có lần nào ai bị sứt tay mẻ chân đâu. Sao hả? Không làm người ta sứt tay mẻ chân thì cô thấy tự hào lắm hả? Chỉ là làm cái bom khói thôi mà. Làm sao mà nổ chết người được chứ? Không phải bom khói. Thứ em làm thực sự không phải bom khói. Rõ ràng là dạ vô. Hiệu trưởng, nó là bom khói đấy. Hiện trường vụ nổ có thể làm chứng. Khói mù mịt cả một vùng luôn. Đúng, vô. Tạm thời không nói vấn đề của Liêu Anh. Giang Hồng Đào, tôi đã nhấn mạnh bao nhiêu lần rồi. Các chuyện thì đừng có bốc đồng, cậu lại dám leo cửa sổ tầng 3 cho tôi. Lần trước ngã xuống chưa thấy đau đúng không? Còn cô nữa, tôi nghe nói rồi. Cô vèo một cái là lao ra ngoài. Mấy cái đã bắt đầu leo lên lầu. Thầy cô bên cạnh muốn cản cũng không kịp. Hai đứa sao mà giỏi thế nhỉ? Cái tường ngoài tòa nhà thí nghiệm cũ đó gồ ghề lồi lõm. Chẳng may có hòn gạch nào bị lỏng thì sao? Nếu đang leo mà bị ngã xuống thì tính thế nào? Hiệu trưởng, thầy nói thế là sai rồi. Em là người của đội đặc nhiệm thuộc tập đoàn quân Đông Bắc, là một quân nhân của Long Quốc. Gặp phải tình huống này, đừng nói phía trước chỉ là tầng 3 bé nhỏ. Dù có là núi đao biển lửa, thì là một quân nhân, em không nên và cũng không thể lùi bước. Hơn nữa người đang gặp nguy hiểm lại là bạn cùng phòng của em. Lại còn là một sinh viên có tài năng, nghiên cứu khoa học xuất sắc. Em càng phải không quản khó khăn, đưa bạn ấy ra ngoài an toàn mới đúng. Đúng vậy, nói hay lắm. Bây giờ tôi chỉ muốn bấm huyệt nhân trung để tự cứu lấy cái mạng già này thôi. Được rồi, em giỏi rồi. Thế còn Bạch Nặc, em thì sao? Ta xuất thân từ đội đặc nhiệm. Còn em làm sao à? Hiệu trưởng, thầy không thể vì em là người mới mà phân biệt đối xử được. Bạn học Giang là quân nhân. Cậu ấy có nghĩa vụ và trách nhiệm cứu giúp bạn học gặp nạn. Nhưng em cũng là một công an nhân dân mà. Là một công an nhân dân thuộc khoa hình sự. Khi người dân gặp khó khăn, đối mặt với hiểm nguy, chẳng lẽ không nên xông pha lên phía trước hay sao? Dù là nghịch cảnh cũng phải không chút do dự mà lao vào. Nhưng mà, thầy cứ nói xem em nói có đúng không nào? Làm công an nhân dân thì đúng là có nghĩa vụ và trách nhiệm thật. Thế nên là, em là công an nên em xông lên là đúng rồi còn gì. Trời đất, cậu hóa ra là công an à? Lại còn là hình sự nữa. Đúng vậy, tôi thuộc khoa hình sự của phân cục Hoài An bên này. Cục trưởng của chúng tôi đề cử tôi đến đây học đấy. Cục trưởng đích thân đề cử. Lợi hại vậy sao? Vậy cậu chắc chắn phải là một công an hình sự. Rất xuất sắc, cậu cũng không kém đâu, đội đặc nhiệm xịn sò lắm. Bình thường huấn luyện chắc là cực khổ lắm nhỉ? Thảo nào thân thủ lại tốt như vậy. Leo cái tầng 4 mà chẳng tốn chút sức nào. Cậu cũng vậy mà, hai đứa mình phối hợp ăn ý ghê. Vèo cái là leo lên được rồi. Có cơ hội nhất định phải so tài mới được. Không vấn đề, lúc nào cũng sẵn sàng. Mấy đứa nói nghe còn hay hơn hát đấy. Suýt chút nữa là bị hai đứa lừa rồi. Giang Hồng Đào, rốt cuộc tại sao cậu bị đưa đến trường này? Trong lòng cậu không tự biết sao? Người đầy vết thương thế kia mà còn đòi đi leo tường à? Đúng là giỏi quá rồi đấy. Bạch Nặc, con nhỏ này, cô tưởng tôi dễ lừa lắm hả? Một chuyên gia kỹ thuật hình sự như cô, ra ngoài bắt tội phạm, đội trưởng các cô đều phải bao quanh bảo vệ. Thế mà lại chạy đến chỗ tôi để liều mạng. Tôi thấy cô muốn để cục trưởng của cô đến đây tính sổ với tôi thì có. Ông ấy đã tốn bao nhiêu công sức mới xin được cô về phân cục của họ. Chỉ thiếu nước ông Trần xếp tổng cục mà gọi cha thôi. Cô có biết không hả? Đúng là xuất thân từ chính ủy. Nói dai thật đấy chị em ạ. Nghĩ cách đi, tại sắp biết tới nơi rồi, không xong rồi, đầu hàng thôi. Phải thả chết không khuất phục chứ chị em. Hai đứa dùng mắt để chơi mật mã mô si với tôi đấy à? Vui không? Hiệu trưởng trước đây ở chiến trường chuyên làm công tác trinh sát đấy nhé. Chắc chắn là Bạch Nặc. Giang Hồng Đào, bắt đầu từ ngày mai, ngoài các tiết học chuyên ngành của mình, phạt các cậu sang khoa khảo cổ học học đủ tiết trong 1 tháng. Liêu Anh cũng vậy, sang khoa kỹ thuật xây dựng. Tự chọn một chuyên ngành rồi học đủ tiết 1 tháng ở đó.
Ba người còn lại mỗi người một bản kiểm điểm 2.000 chữ. Sáng mai nộp cho tôi. Đừng mà hiệu trưởng. Ua. Lúc Phương Mãnh đến đón Bạch Nặc vào buổi trưa, anh thấy một cục bột xám xịt như thể đã mất đi linh hồn. Ơ kìa, cô bé này sao thế? Bị ai hút hồn rồi à? Nhị ca, hiệu trưởng trường em đúng là đại ác ma. Ông ấy dám phạt em sang khoa khảo cổ, dự thính đủ tiết trong vòng 1 tháng, lại còn không được bỏ lỡ tiết chuyên ngành nữa. Vẫn chưa hết đâu. Ông ta còn bắt anh viết bản kiểm điểm 2.000 chữ nữa. Ôi chu cha, đáng thương thế. Ông hiệu trưởng này xấu tính thật đấy. Thế nên, cô có thể bớt cái ánh mắt cười trên nỗi đau của người khác. Mà Thu lại không, tôi nói cho cô biết, tôi không đánh được hiệu trưởng. Nhưng tôi có thể sự đẹp cô đấy. Ha ha, Phương Mạnh không chút do dự quay đầu chạy biến. Sai rồi, tôi sai rồi tổ tông ơi, tôi thật sự sai rồi. Phương béo, có còn muốn ăn thịt kho tàu nữa không hả? Em còn nấu món canh gà anh thích nữa. Có cả thịt viên lớn với rau muống nữa, nhanh nhanh đi em đói lắm rồi. Đói xỉu luôn, hai người cứ thế vui vẻ lái xe rời đi. Đi tắm cái đã, thay bộ đồ khác đi, anh dọn cơm ra rồi đun ấm nước cho cô. Phải có câu cơ lạnh nữa, thịt kho tàu mà không có câu cơ lạnh là mất hết linh hồn luôn. Được rồi, biết rồi. Phương Mãnh ở phòng ngoài chuẩn bị bữa trưa. Bạch Nặc trực tiếp trở về không gian. Đi ngang qua tầng 3, nhìn qua màn hình lớn của Thương Thành Thời Không. Đột nhiên phát hiện, góc trên bên trái màn hình có một dấu đỏ nhỏ. Sau khi nhấn vào thì hiện lên thông báo nâng cấp. Do số lượng vé rút thưởng đã đạt mức nhất định, ký chủ có thể nâng cấp hệ thống rút thưởng theo nhu cầu. Sau khi nâng cấp rút thưởng, phần thưởng từ vòng quay may mắn cũng sẽ nâng cấp theo. Đồng thời, cấp độ vé rút thưởng miễn phí mỗi lần phát sẽ được nâng từ sơ cấp lên trung cấp. Nâng liên tiếp 2 cấp có thể lên thành cao cấp. Lưu ý đặc biệt sau khi nâng cấp, số vé rút thưởng trung cấp phát mỗi ngày là 2 vé. Nếu nâng lên cấp cao cấp, vé rút thưởng miễn phí mỗi ngày sẽ là 1 vé. 10 vé có thể đổi lấy địa điểm đặc biệt chỉ định. Loại vé rút thưởng đặc biệt, mong ký chủ cân nhắc kỹ trước khi nâng cấp. Hóa ra vé rút thưởng cũng nâng cấp được. Bạch Nặc tiện tay nhấn nâng cấp luôn. Hơn nữa còn nâng thẳng lên cao cấp. Thấy màn hình đột nhiên bị sắc vàng bao phủ. Sau đó hiện ra đồng hồ đếm ngược nâng cấp rất lớn. Bạch Nặc lúc này mới hài lòng quay người rời khỏi không gian. Hai người ăn xong bữa trưa. Sau khi Phương Mãnh lái xe đưa Bạch Nặc về nhà cũ, anh cũng phải về đơn vị đây. Trong khoảng thời gian tới, anh ấy đều ở đơn vị huấn luyện binh sĩ. Ngụy Văn Cương vừa dọn dẹp xong sân trước thì thấy tiểu thư nhà mình đẩy cửa bước vào. Ngay sau đó một bóng dáng to lớn lao tới. Go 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 go. Được rồi. Ta là đi học mà. Trường học xa nhà, không phải lén bỏ các ngươi đi chơi đâu ngoan nào. Đợi khi nào rảnh ta sẽ đưa các ngươi đi chơi. Nhà mình rất rộng, chỉ cần không phá đồ đạc, không tùy tiện làm người khác bị thương. Các ngươi muốn chạy nhảy chơi đùa thế nào cũng được, nhưng tuyệt đối không được ra ngoài hù dọa người ta biết chưa. Go go, mấy đứa nhỏ lông lá nhà mình, đứa nào cũng thông minh, còn hiểu chuyện hơn nhiều đứa trẻ loài người. Bác Vân, con về định lái một chiếc xe của nhà mình đến trường bên kia. Con đã xin được một chỗ đậu xe ở phân cục rồi. Sau này lúc không dùng xe, có thể đậu ở sân sau của phân cục. Được vậy thì tốt quá. Có xe đi về cũng tiện, chứ đạp xe về thì thực sự quá phiền phức. Xe đang đậu ở gaza bên cạnh đây. Đại tỷ trước khi đi viện nghiên cứu cũng nói rồi, xe trong nhà cứ để cháu tùy ý lái, không cần lo lắng gì khác. Lão gia tử đã chào hỏi với cấp trên cả rồi. Bạch Nặc đi theo bác Văn vào cửa nhỏ. Vừa bật đèn lên, cô sững sờ nhìn bên trong được xếp gọn gàng. 3 chiếc xe đậu sát nhau. Bác Văn cả ra nhà mình xịn sò vậy sao? Nư đừng lo, mấy chiếc này đều đã đăng ký danh nghĩa cả rồi. Dù có người đến kiểm tra cũng không sợ. Chiếc xe con màu đen trước đây cấp cho lão gia tử gặp chút sự cố nên đã thanh lý. Còn chiếc hồng kỳ này là đợt đầu tiên mà quốc gia mình sản xuất ra. Lãnh đạo lớn đã đặc biệt phân phối một chiếc gửi đến cho lão gia tử. Chỉ là lão gia tử đã quen đi chiếc cũ rồi. Chiếc này cứ để mãi ở bên nhà cũ này. Còn chiếc xe Jeep 212 kinh đô bên cạnh kia là do Tổng quân khu gửi đến 1 tháng trước. Nó là phần thưởng của Tổng quân khu cho nhà mình, hiện đang đăng ký dưới danh nghĩa Tổng quân khu. Còn chiếc xe con hiệu Phượng Hoàng kia là phu nhân cho người gửi đến trước khi về viện nghiên cứu, là món quà phu nhân đặc biệt dành tặng cho nữ nhà ta. Trước khi về nhà, lãnh đạo thấy ông cụ và phu nhân đã chịu nhiều thiệt thòi. Lúc đó phu nhân đã chọn chiếc xe này. Phu nhân nói rồi, 2 chiếc xe kia ở nhà không hợp để con gái lái, vẫn là xe hiệu Phượng Hoàng hợp với mấy cô gái trẻ hơn. Nhưng mà ông cụ và phu nhân nhà mình cũng không muốn chiếm hời của quốc gia. Tiền xe là do nhà mình tự bỏ ra. Mấy cái thủ tục đó đều là lãnh đạo cho người cấp dưới đi làm, sau đó vận chuyển xe từ Thượng Hải về đây. Hiện tại cũng đang đứng tên ở viện nghiên cứu.
Nhưng phu nhân bảo xe này là của riêng Nữu Nữu. Trên giấy tờ ở viện nghiên cứu ghi đúng tên cháu đó. Cháu rất thích. Thực ra cháu thấy chiếc hồng kỳ của ông cụ nhìn uy phong hơn nhiều. Lái chiếc đó đi, chắc không ai dám đụng vào Nữu Nữu nhà mình đâu. Thôi mà bác Văn, giờ cháu chỉ là một nữ công an nhỏ bé bình thường. Lái cái thứ đó ra ngoài cháu sợ lắm. Lỡ đâu tự nhiên ở đâu ra. Mấy chiếc xe cảnh sát dẫn đường cho cháu thì sao? Không dám lái đâu, không dám lái đâu. Thật sự là không dám lái đâu. Cuối cùng Bạch Nặc vẫn lái chiếc xe Phượng Hoàng trở về phân cục Hoài An. Đội trưởng Khâu, có chuyện gì gấp sao? Bắt được người rồi. Lần này chúng ta chỉ mất có 3 ngày là đã tóm được hắn rồi. Đúng rồi à Nam, anh vừa định gọi điện đến trường em để bảo em quay về một chuyến đấy. Tiện thể em theo anh về cục luôn. Chúng ta cùng họp một lát. Được. Đi ngay đây. Lúc Khâu Tuấn quay về đã ngồi nhờ xe Bạch Nặc. Bạch Nặc vừa đỗ xe ở sân sau phân cục xong, liền nhìn thấy người ngồi ở ghế phụ, vẻ mặt như kiểu trời sắp sập đến nơi, trên khuôn mặt nhỏ nhắn đầy vẻ hoang mang. Đội trưởng, chúng ta đến nơi rồi. Chị bị sao vậy? Trong người không khỏe sao? Hay là để em đưa chị đến bệnh viện trước nhé. Bạch Nặc nhìn thấy dáng vẻ của Khưu Tuấn, phản ứng đầu tiên nảy ra trong đầu cô là chắc chị ấy bị đau bụng đến tháng rồi. Cuối cùng Khưu Tuấn cũng phải giáng gồng thêm một hơi, dẫn Bạch Nặc quay về đội hình sự của họ. Nặc Nặc, em về rồi à? Anh gọi điện cho trường của em, họ bảo em không có ở trường. Anh đoán ngay là em về lại nhà cũ rồi. Bác Văn nói em cũng vừa mới đi không lâu. Vâng, em về ký túc xá cất đồ chút thôi. Nghe nói đã bắt được người rồi à? Trời ơi, đây là đã thức trắng bao nhiêu đêm rồi vậy? Các đồng nghiệp của em ơi, sao ai nấy mắt cũng đỏ hoe hết thế này? Bạch Kha, cậu thực sự quá lợi hại luôn. Sao cậu lại nghĩ đến việc nghi phạm sẽ cải trang thành phụ nữ vậy chứ? Cậu không biết đâu. Sau khi chúng tôi có được bức họa, đã bắt đầu chia nhóm ra ngoài rà soát ngay. Ban đầu chẳng ai nghĩ rằng bức họa giả gái đó lại có tác dụng cả. Chỉ có đội của Lưu Phú là cầm theo bức họa đó thôi. Kết quả là chỉ có nhóm của Lưu Phú tìm thấy người. Tên nghi phạm đó từ nhỏ đã bị gia đình ép buộc phải ăn mặc như một bé gái. Điều này đã khiến tâm lý hắn bị vặn vẹo. Thậm chí cả những hàng xóm lâu năm cũng không hề biết hắn là đàn ông. Lúc chúng tôi bắt được hắn, ban đầu cũng không dám tin vào mắt mình. Phải đưa người về đây, kiểm tra kỹ mới biết được. Hóa ra là một gã đàn ông thứ thiệt luôn. Vụ án này có tầm ảnh hưởng khá lớn, nhưng tốc độ phá án của chúng ta lại cực nhanh. Đã đánh động đến tận phía tổng cục rồi. Vừa nay phía tổng cục đã cử 2 vị lãnh đạo đến. Hiện giờ họ đang ở trong văn phòng cục trưởng. Lát nữa sẽ cùng chúng ta họp tổng kết vụ án. Hơn nữa cục trưởng đã nói rồi, nhất định phải gọi công thần là cậu cùng tham gia họp tổng kết vụ án đấy. Bạch Nặc đây là lần đầu tham gia cuộc họp tập thể của đơn vị như thế này. Ban đầu cô còn thấy khá hào hứng, kết quả là nghe giữa chừng đã bắt đầu ngủ gật. Cuối cùng trong tiếng khen ngợi của lãnh đạo tổng cục, cuộc họp rốt cuộc cũng kết thúc. Đồng chí Bạch, qua đây một lát. Lại định tới cướp người đây mà. Cục trưởng Từ Sở, đây chính là họa sĩ phác họa tội phạm mới đến của khoa kỹ thuật hình sự chúng tôi. Tốt lắm, đồng chí Bạch tuổi còn trẻ mà đã có kỹ năng vẽ điều luyện như vậy. Vừa đến đã giúp hệ thống công an phá được một vụ án tiễn người đi nghiêm trọng. Đúng là tuổi trẻ tài cao. Lãnh đạo quá khen rồi, là một công an của khoa hình sự. Đây đều là những việc cháu nên làm. Tốt, tốt lắm. Không kiêu ngạo, không nóng này. Đúng là một đồng chí tốt. Nghe nói tiểu đồng chí đang học ở Kinh Đại. Việc điều phối thời gian có khó khăn gì không? Có vấn đề gì cứ việc nói với cục trưởng của cháu. Tổng cục chúng ta, đối với những đồng chí ưu tú có năng lực thì rất trân trọng. Cảm ơn sở trưởng. Ngài yên tâm, thời gian ở trường và công việc cháu đều sẽ sắp xếp ổn thỏa. Vừa không làm lỡ việc học, càng không làm chậm trễ công việc. Tốt, đúng là một đồng chí tốt. Ngành công an hình sự này, tương lai phải trông cậy vào những người trẻ các cháu rồi. Cố gắng làm việc, quốc gia sẽ không để bất kỳ anh hùng nào hết lòng vì dân phải chịu thất vọng đâu. Sau này có cơ hội cũng có thể ghé qua tổng cục chơi. Chúng tôi luôn chào đón những đồng chí có năng lực. Cuối cùng Bạch Nặc đi theo sau cục trưởng, từng bước tiễn người của tổng cục ra cửa. Này nhóc, đừng nghe lão già đó nói nhăng nói cụi. Đám người đó chỉ giỏi vẽ bánh cho người ta thôi, chẳng đưa ra được chút lợi ích thực tế nào đâu. Có chuyện tốt thì xông lên nhanh lắm, có biến thì lần còn nhanh hơn chuột. Nhưng hôm nay thái độ của cháu rất tốt. Chúng ta chẳng việc gì phải sợ nhưng cũng không được để họ bắt bẻ được gì. Ngay cả cơ hội để bọn họ đồn thổi cũng không được cho. Đối với hạng người đó cứ giả vờ giả vịt thôi. Tốt nhất là lừa cho bọn họ nổ mũi luôn. Như vậy sẽ không có thời gian đến đây quấy rầy chúng ta nữa. Điểm quan trọng nhất chính là lời của đám người đó chỉ nên tin tối đa 3 phần thôi. Tránh được thì cứ tránh xa ra, tuyệt đối không được dính dáng gì tới bọn họ. Bác yên tâm, cháu biết phải làm gì mà. Với con bé như cháu thì ta đương nhiên là yên tâm rồi. Đứa trẻ do bà ngoại cháu dạy dỗ thì không ai tệ cả. Bác quen bà ngoại cháu sao? Mẹ mơ, ta với bà ngoại cháu không thân lắm, nhưng ta lại khá quen thuộc với mẹ của cháu. Em gái ta cũng ở trong lực lượng không quân, cùng chung một căn cứ không quân với mẹ cháu. Con bé đó ngày xưa thường xuyên bám lấy mẹ cháu để về nhà ta ăn cơm. Khi đó thường xuyên nhìn thấy cô ấy. Nếu như vị cục trưởng này không lộ ra vẻ mặt hoài niệm như vậy
Bạch Nặc có lẽ sẽ không thấy ngượng ngùng thế này. Hướng Xung, sao thế? Có chuyện gì cứ nói với chị giúp cho. Không có chuyện gì đâu ạ. Em chỉ là muốn hỏi chút thôi. Cục trưởng của chúng ta đã kết hôn chưa ạ? Kết hôn rồi, nhưng chưa đầy 3 năm. Thì chị dâu đã ly hôn với cục trưởng. Chị dâu trước đây làm ở cục văn hóa. Sau khi ly hôn thì hình như chuyển công tác đến tỉnh Quảng rồi. Vậy cũng tốt, mê mơ. Nhưng mà em nghe, sư phụ nói ban đầu cục trưởng không muốn kết hôn. Nhưng sau đó bà cụ ở nhà hối thúc dữ quá. Không còn cách nào khác mới chịu đi xem mắt. Chẳng ngờ mới được vài năm đã ly dị rồi. Bây giờ cục trưởng cũng chẳng mấy khi về nhà, cứ dắt theo con gái sống ở khu tập thể của chúng ta. Hóa ra cục trưởng còn có một cô con gái nữa à? Vâng, nhưng không phải con ruột đâu. Đó là con gái của một người đồng đội cũ của cục trưởng. Đồng đội đã ra đi, người vợ nghĩ quẩn nên cũng tự đăng xuất theo. Nhà nội ngoại không ai nhận nuôi đứa bé đó, còn đối xử tệ bạc với nó nữa. Cục trưởng nghe chuyện xong, tức giận lặn lội đường xa đến đón đứa nhỏ về, rồi trực tiếp nhận nuôi dưới danh nghĩa của mình luôn. Ông ấy sợ gia đình đó sau này sẽ đến làm phiền đứa trẻ, nên đã đổi luôn họ của con bé rồi. Hóa ra là vậy sao? Dạ, bé con đó đáng yêu lắm, lại còn rất ngoan nữa. Ban ngày con bé học ở nhà trẻ xưởng dệt, ngay cạnh phân cục chúng ta thôi. Khi nào được nghỉ là nó lại chạy qua đây, còn biết giúp quét dọn, làm việc nữa đấy. Đợi đến khi nghỉ lễ là em sẽ thấy thôi. Dạ vâng, lúc đó em sẽ mang đồ ngon cho con bé. Chắc là hai người sẽ hợp tạ lắm đấy. Ở cục không còn việc gì nữa, Bạch Nặc định bụng xin về sớm để quay lại trường học. Kết quả là người còn chưa kịp đi, chiếc điện thoại duy nhất trên bàn đội trưởng đã reo lên. Thôi rồi, đừng có nghỉ ngơi gì nữa, có việc rồi. Phân cục Hoa An vừa nhận báo án là một vụ mượn đồ không hỏi do đồn công an gần đó chuyển lên. Người của khoa dấu vết, bộ phận kỹ thuật, sau khi xem xét hiện trường xong, đã về cục để làm kiểm nghiệm rồi. Bạch Nặc và mọi người bận rộn suốt cả đêm, sáng sớm lại phải ra ngoài một chuyến. Cuối cùng cũng tìm được vài nhân chứng. Bạch Nặc dựa theo mô tả của từng người, nhanh chóng phác họa ra 5 bức chân dung. Tôi thề là mình chưa bao giờ vẽ ký họa với tốc độ nhanh như vậy. Cây bút trong tay cứ như đang bay vậy. Bạch Nặc vẽ xong chưa? Em sắp không kịp giờ lên lớp rồi. Vẽ xong rồi thì mau đi học đi. Đây là chìa khóa xe đạp của đội trưởng. Lúc nãy đi lên, anh ấy bảo anh mang quà cho em. Dạ không cần đâu, em chạy bộ qua cũng kịp mà. Lát nữa mọi người còn phải đi khảo sát nữa, không có xe bất tiện lắm. Đúng rồi, chìa khóa xe em ở trong văn phòng, ngay ngăn kéo đầu tiên của tủ bên tay trái nhé. Nếu cục thiếu xe thì mọi người cứ lấy xe em mà đi. Bạch Nặc ra khỏi cổng phân cục, liền vắt chân lên cổ chạy về phía trường học. Cuối cùng cũng vừa kịp lúc bước chân vào cửa phòng học khoa lịch sử. Mặc ở đây này. Tớ nhớ hình như chỉ có tớ và Giang Hồng Đào bị hiệu trưởng phạt đến khoa lịch sử nghe giảng 1 tháng thôi chứ. Mau vào đi, chỗ này đặc biệt để dành cho cậu đấy. Bọn tớ còn lo cậu không về kịp nữa cơ. May mà vẫn kịp, không thì chắc hiệu trưởng sẽ tăng thêm thời gian phạt mất. Sao mọi người đều đến đây thế? Bọn tớ vừa hay đều không có tiết, nên bị hai cái tên này lôi kéo đi cùng luôn. Nghe nói vị giảng viên này là người được phục chức quay lại vào cuối năm ngoái. Trước đây từng là giáo sư khoa lịch sử bên Thành Đại, bị người ta vu khống rồi phải đi cải tạo mấy năm liền. Lợi hại thật đó, bạn học Sơn thúc thúc. Sao cảm giác chuyện gì trong trường cũng không giấu được cậu thế? Trường mình hiện tại vẫn chưa mở lại khoa báo chí. Nếu không tên này đã chẳng thèm vào khoa ngoại ngữ rồi, mà sẽ đầu quân thẳng vào khoa báo chí luôn. Vậy thì đúng là một tổn thất lớn cho tòa soạn báo rồi. Không có gì hối tiếc cả, sẽ có ngày giấc mơ của tôi thành hiện thực thôi. Cứ chờ mà xem, sẽ có một ngày, các cậu sẽ thấy trên tờ báo của quốc gia chúng ta có cái tên Sơn thúc thúc đại danh đỉnh đỉnh. Tớ tin là sẽ có ngày đó, nên bạn học Sơn thúc thúc cũng phải luôn chuẩn bị sẵn sàng để đón nhận mục tiêu ban đầu của mình. Tớ cũng thấy là sẽ có ngày đó. Đừng vội, trời rồi sẽ sáng thôi. Đồng thời nước ta trọng tâm giảng dạy sự biến đổi tâm lý xã hội từ thời nguyên thủy đến cận đại, làm nổi bật quan điểm lịch sử đấu tranh giai cấp và phong trào nông dân, củng cố logic tự sự về việc nhân dân sáng tạo ra lịch sử, chủ nghĩa duy vật biện chứng của Marcuse và chủ nghĩa duy vật lịch sử. Chắc là bên phía cục công an có vụ án khẩn cấp nào rồi. Chắc chắn là đã bận rộn cả đêm, sáng ra còn chưa kịp thay đồ, đã chạy vội đến đây lên lớp rồi. Lúc nãy anh ấy nói là chạy đến. Vậy thì đơn vị công tác của anh ấy chắc không cách trường mình xa đâu nhỉ? Cục công an gần trường mình nhất chỉ có phân cục Hoài An thôi. Ngoài ra còn có 2 đồn công an phường nữa. Tớ nhớ lúc ở trong phòng hiệu trưởng, Bạch Nặc bảo cậu ấy là cảnh sát hình sự. Vậy thì chắc chắn không phải ở đồn rồi. Công an thì chắc là ở phân cục Hoài An rồi. Thế thì đúng rồi, sáng nay tớ nghe nói có một chị khóa trên năm 3 trường mình tối qua trên đường về trường bị cướp, còn bị thương nặng ở đầu nữa, giờ vẫn đang nằm viện. Không biết tình hình sao rồi. Các cậu bảo xem có phải tối qua Bạch Nặc bận phá vụ án này không?
Mấy em sinh viên này có ý kiến gì với tiết của tôi à? Có gì thì cứ mạnh dạn mà nêu ra. Không cần phải ngại đâu. Thưa thầy, em xin lỗi. Là tại em kéo các bạn nói chuyện riêng. Em không nên làm mất trật tự trong lớp. Các em thấy có lỗi với thầy sao? Sau này tuyệt đối không thể nữa ạ. Chúng em hứa sẽ không tái phạm nữa đâu. Em xin lỗi thầy. Bạn sinh viên này là cảnh sát hình sự đang tại chức. Tối qua đi làm nhiệm vụ cả đêm không ngủ. Sáng nay có tiết là vội chạy về trường ngay. Chắc là cậu ấy hết chịu nổi rồi, nên mới ngủ thiếp đi. Thầy cứ yên tâm, cho cậu ấy thêm 5 phút thôi. Hết 5 phút chúng em sẽ gọi cậu ấy dậy. Bài học bị lỡ tụi em sẽ giúp cậu ấy bổ sung. Đúng, em có ghi chép lại hết rồi. Sẽ không để cậu ấy bị hỏng kiến thức đâu. Em nói bạn này là cảnh sát hình sự à? Dạ thưa thầy, đúng ạ. Sáng qua cậu ấy vội vã về đơn vị. Sát giờ học mới chạy về. Thầy xem, ngay cả quần áo còn chưa kịp thay. Thôi được rồi, cứ để cậu ấy ngủ đi. Đừng gọi cậu ấy dậy nữa. Thức trắng đêm mà không được ngủ đủ giấc, sức khỏe sẽ hỏng mất. Các em đừng có cậy mình còn trẻ mà cứ hành hạ bản thân mình như thế. Tôi thấy các em có ghi chép bài rồi đó. Lát nữa giảng lại cho cậu ấy là được. Chỉ là phải làm phiền mấy em nữ này rồi. Dạ không sao đâu thầy. Tụi em là bạn cùng phòng mà. Giúp đỡ nhau là chuyện đương nhiên ạ. Cảm ơn thầy nhiều ạ. Cô giáo cứ yên tâm ngủ đi. Dù sao cũng không phải môn chuyên ngành chính. Không cần phải thi đâu. Mấy người bạn cùng phòng này đúng là tốt thật. Bạch Nặc cứ thế thỉnh thoảng lại chạy về cục, hỗ trợ các đồng nghiệp cùng bóc tách vụ án. Thỉnh thoảng còn theo đại đội trưởng đi thực tế, rà soát tình hình, hoặc là tự nhốt mình trong phòng vẽ phác họa nhân vật. Phần lớn thời gian còn lại cô đều ở trong trường, cùng mấy người bạn cùng phòng đi loanh quanh khắp nơi. Hình phạt 1 tháng học tiết lịch sử cuối cùng cũng được bọn họ vượt qua rồi. Đồng thời cũng đón kỳ thi đầu tiên từ khi Bạch Nặc vào trường, kỳ thi cuối kỳ và cả kỳ nghỉ đông sắp tới. Đồ đạc mang đầy đủ hết chưa? Nhanh lên, không kịp thời gian bây giờ. Khoa công trình, khoa sinh hóa, khoa ngoại ngữ và mấy chuyên ngành khoa cơ khí đều đã chọn. Hôm nay bắt đầu thi cuối kỳ. Mấy cô nàng chuẩn bị tham gia thi cuối kỳ. Sáng sớm Tinh Mơ đã bỏ dậy dọn dẹp đồ đạc. Liêu Anh, cậu bỏ hộp bột gỗ trên tay xuống đi. Cậu là đi thi cuối kỳ đó, chứ không phải đi phá hoại lớp học đâu. Hôm nay chỉ có thi viết thôi. Bạch Nặc, cậu đi thi mà cầm cái cờ lê này làm gì? Với lại cậu lấy đâu ra cái cờ lê to thế này? Đó rốt cuộc là cái dùi cui hay là cái cờ lê vậy? Cái cờ lê này của cậu trông quen mắt thế nhỉ? Lần trước mình thấy cái cờ lê hình như là ở trên tường phòng hiệu trưởng thì phải. Đừng quan tâm mấy thứ đó nữa. Các cậu nhớ mang theo bút là được rồi. Ngại quá nhé, làm các cậu tỉnh giấc rồi. Không sao, sáng nay mình cũng có một tiết. Cũng đến lúc phải dậy rồi. Thạch Tâm Hương nghe thấy tiếng từ giường trên, liền đảo mắt một cái, kéo chăn trùm kín đầu nằm xuống tiếp. Ký túc xá có 8 người: Giang Hồng, Đào, Bạch Nặc, Liêu Anh, Sơn Thúc Thúc, 4 người họ. Thân nhất Sơn Thúc Thúc thỉnh thoảng cũng kéo thêm Mộc Nguyệt Lan. Có điều Mộc Nguyệt Lan thường không ở ký túc xá, thời gian chơi cùng nhau rất ít. Sài Thiếu Lan và Thạch Thanh Hương luôn đi cùng nhau, hiếm khi thấy họ tụ tập với nhóm Bạch Nặc. Còn về Thi Nguyệt Hoa, cô ấy là người lớn tuổi nhất trong mấy cô gái, thường xuyên đi về một mình. Thỉnh thoảng mới thấy cô ấy đi cùng Mộc Ngọc Lan trong khuôn viên trường, cũng là người chăm học nhất ký túc xá. 4 người vội vàng chạy xuống lầu, rồi ai nấy đều chạy về phía khoa của mình. Bạch Nặc vì chạy quá nhanh, suýt nữa va phải một nam sinh đang chạy ngược chiều. Sau khi chạy vào tòa nhà giảng đường, cô thuận thế đi vào nhà vệ sinh nữ, đóng cửa lại rồi nhìn vào thứ trong lòng bàn tay. Một tờ giấy chỉ viết đơn giản một địa chỉ: ngõ 37 đường Ninh Bắc, nhà số 6 viện trong phòng thứ 3, 9 giờ 25 phút. Trong 2 tháng qua, họ đã âm thầm điều tra ra một danh sách phản diện, có kẻ bị họ bí mật xử lý. Bằng chứng liên quan bị công khai cho bản dân thiên hạ. Trong số những người này, chỉ cần ai liên quan đến trận không chiến năm đó đều đã bay màu tại chỗ. Và hôm nay Bạch Nặc cuối cùng đã tìm được kẻ cuối cùng còn sống trong danh sách. Thưa thầy, em nộp bài. Sao em nộp bài nhanh thế? Còn tận nửa tiếng nữa mới hết giờ mà. Em được đề cử đi học đại học, là vinh dự của cả gia đình. Hy vọng em biết trân trọng cơ hội này. Thưa thầy, em viết xong hết rồi, nhưng thật sự đau quá. Em muốn vào nhà vệ sinh thay thuốc. Trời ơi, thầy xem kìa, chỗ thắt lưng bạn ấy chảy xi dâu rồi. Chuyện gì thế này? Các em cứ tiếp tục thi đi, không được nhìn ngó lung tung. Ai bị bắt của tang gian lận sẽ bị xử lý loại trực tiếp. Chuyện này là sao? Em bị thương ở đâu? Thầy đừng lo, em không sao, em là công an. Tối qua lúc về có bắt một tên tội phạm.
nên vô ý bị thương nhẹ thôi. Vì hôm nay có kỳ thi. Sau khi đưa người về cục, em vội quay lại trường ngay. Em không muốn bạn cùng phòng lo lắng nên đã không nói. Lúc nãy đang làm bài vô tình làm động đến vết thương. Chắc là vết thương bị hở ra rồi. Em có mang theo thuốc đây. Vào nhà vệ sinh thay thuốc chút là được ạ. Em là công an sao? Thật sự không sao chứ? Có cần đi bệnh viện không? Thưa thầy, bạn ấy đúng là công an đấy ạ. Em là bạn cùng lớp với bạn ấy. Em từng thấy bạn ấy mặc quân phục công an đi học. Thưa thầy, em không sao đâu. Là công an, mấy vết thương này chỉ là chuyện nhỏ. Vừa không thể để sống bất kỳ ai, làm tổn hại đến lợi ích quốc gia và đe dọa an toàn của người dân. Lại càng không thể bỏ lỡ việc học và thi cử. Em đi thay thuốc là được rồi. Lát nữa vẫn còn một môn thi nữa mà. Hay là để thầy đi cùng em nhé. Không cần đâu ạ, thầy đừng lo. Thật sự chỉ là vết thương nhỏ thôi. Trường mình hiện đang thiếu nhân sự. Mỗi phòng thi chỉ có một giáo viên giám thị. Nếu lát nữa có thí sinh cần giúp đỡ, mà vì em mà bị ảnh hưởng thì không hay. Thầy yên tâm, là một công an. Kỹ năng thay thuốc cơ bản em đều thạo. Tuyệt đối không vấn đề gì đâu ạ. Được rồi, vậy em phải chú ý an toàn đấy. Nhà vệ sinh nữ không cách xa lớp mình lắm. Nếu em cần giúp đỡ gì thì cứ gây ra tiếng động lớn một chút. Ở đây chúng tôi đều nghe thấy được. Thầy nhớ trong đó có một cái ghế cũ. Thay thuốc xong em cũng đừng vội ra ngay. Tìm chỗ nào thoáng mát mà ngồi nghỉ ngơi. Vẫn còn nửa tiếng nữa. Môn này mới thi xong. Em cảm ơn thầy. Đến giờ em sẽ quay lại ngay ạ. Bạch Nặc bước vào nhà vệ sinh nữ rồi khóa chặt cửa. Thả robot mô phỏng ra để ngụy trang. Còn bản thân thì leo qua cửa sổ xuống lầu. Theo tin báo mật, kẻ trong danh sách sẽ xuất hiện lúc 9 giờ sáng nay. Hắn giả dạng thành công nhân bình thường để đến đây hẹn hò với nhân tình. Đây chính là cơ hội tốt nhất của Bạch Nặc. Sau khi xác định được vị trí, điều khiển không gian nhanh chóng tới đường Ninh Bắc. Phó Bộ trưởng Bộ Tuyên truyền Quốc gia Ngô Chính Phi. 8 năm trước là Phó Trung đoàn trưởng Quân đoàn 35 căn cứ không quân thủ đô. Ngoài ra hắn còn có một thân phận khác, là em vợ của một kẻ trong nhóm đó. 7 năm trước kẻ địch bất ngờ xâm nhập không phận nước ta. Tên Phó Trung đoàn trưởng trực ca khi đó đã phớt lờ sự an nguy của mấy anh em chiến sĩ không quân tuần tra đêm đó. Hắn đã tự ý quyết định để tranh giành công trạng, cố tình trì hoãn phát tín hiệu xin chi viện từ Bộ Chỉ huy. Chậm trễ suốt nửa tiếng đồng hồ. Thấy sự việc đã trở nên nghiêm trọng, mới gọi người tới hỗ trợ. Bạch Nặc cố tình để lại kẻ này. Nghe nói sau khi biết tin mấy người kia đã ra đi, tên hèn nhát này suốt gần 2 tháng trời không dám bước chân ra khỏi nhà nửa bước.